Top 5 những chỉ huy overfill mạnh nhất ở KVK1. Đó chính là nội dung của video ngày hôm nay. Chào mừng các bạn đã đến với Game Play You. Mình là Bình Tĩnh. Cơ mà video này sẽ do giọng đọc mới của kênh mình đảm nhiệm nhé. Bình Tĩnh out. Chào các bạn, mình là Tin, giọng đọc mới của kênh Game Play You. Mình là Tin, giọng đọc mới của kênh Game Play You. Lần đầu mình làm sẽ không tránh khỏi sai sót, mong các bạn góp ý để mình cải thiện hơn nha. Và 1 phút cho quảng cáo. Nếu bot của bạn mới chơi, chưa rõ về cách phát triển trang bị, phát triển lối chơi, phát triển chỉ huy sao cho vừa mạnh mà bền thì hãy gặp chúng mình. Chúng mình biết rõ meta ở từng giai đoạn của trò chơi và có thể giúp bot tiết kiệm được vài trăm triệu đấy. Nếu liên minh của bạn chưa biết nghiên cứu công nghệ sao cho đúng, xây cờ như nào, chơi các event kiểu gì, phân công nhiệm vụ cho R4, Osiris, chia quà, vân vân, vẫn là gặp chúng mình. Nếu vương quốc của bạn chưa rõ về xây dựng key, xếp thống đốc hùng mạnh nhất, chọn đồng minh sao cho ổn, vẽ bản đồ cờ hay là nhập cư, ngoại giao thì chúng mình cũng có thể làm được. Link Facebook của mình ở dưới phần mô tả nhé. Quay lại chủ đề chính của video ngày hôm nay. Đầu tiên, bảng xếp hạng này sẽ giúp các bạn có một cái nhìn tổng quan nhất về chiến trường mở ở KVK1, qua đó giúp các bạn biết cặp nào mạnh để đầu tư. Thứ hai, mình sẽ giải thích những yếu tố làm các cặp trở nên mạnh cũng như sự tương tác tuyệt vời giữa các kỹ năng của chỉ huy chính và chỉ huy phụ. Thứ ba, mỗi thứ hạng trong top 5 có thể có một vài cặp chỉ huy để mọi thứ trở nên khách quan. Và cuối cùng, các cặp chỉ huy có mặt trong bảng xếp hạng này sẽ sở hữu một trong những yếu tố tiên quyết để làm họ trở nên hữu dụng trên chiến trường. Một là đêm đỏ và sát thương diện rộng. Hai là khả năng gây hiệu ứng bất lợi trên diện rộng. Ba là khả năng chống chịu. Và thứ tư là do chất tướng vượt trội. Sẽ không có yếu tố gây hiệu ứng có lợi trên diện rộng ở đây vì đại đa số người chơi ở KVK1 chỉ mang 2 đến 3 đạo quân nên việc tạo hiệu ứng có lợi sẽ kém hiệu quả. Đây là toàn bộ các chỉ huy được sử dụng trong KVK1, khá là ít đúng không các bạn? Chúng ta bắt đầu luôn với top 5 nhé. Chúng ta sẽ có 3 cặp chỉ huy ở đây. Cặp thứ nhất cho dân chơi kỵ binh đó là Baba Tôn Tử. Các bạn không nghe nhầm đâu, bỏ những chỉ huy thuần kỵ binh như Pelagius và Belisarius đi. Tôn Tử mới là chỉ huy thứ cấp tốt nhất cho Baba. Baba sở hữu cây tài năng kỹ năng giúp hai chỉ huy này ra kỹ năng nhanh hơn và mạnh hơn. Hãy nhìn vào hai kỹ năng chủ động của hai chỉ huy này, tất cả đều là 5 mục tiêu và không bị giảm với mục tiêu phụ. Thêm nữa là khả năng tăng 20% sát thương kỹ năng và hội nộ khủng khiếp của Tôn Tử, khi mà mỗi mục tiêu dính kỹ năng chủ động của ông ta sẽ làm ông ta nhận thêm 50 nộ. Điều này kết hợp với nhánh tài năng kỹ năng sẽ giúp cặp chỉ huy này trở thành một cỗ máy xả sát thương ở những trận chiến lớn. Bên cạnh đó, chúng ta không thể không kể đến khả năng làm chậm diện rộng từ kỹ năng chủ động của Baba, giúp cặp này truy đuổi tốt hơn, cũng như cứu nguy những đồng đội đang bị kẻ thù truy đuổi. Thêm nữa là cộng 20% tấn công kỵ binh, một chút hồi phục và giảm 10% tất cả sát thương nhận vào. Tất cả đều là những chỉ số tuyệt vời cho chiến trường mở. Cặp này các bạn mang full kỵ binh nha. Cặp tiếp theo là Ironside Tôn Tử. Cặp này vẫn tận dụng tốt khả năng tăng sát thương kỹ năng, khả năng hồi nộ, sát thương diện rộng và các chỉ số của Tôn Tử. Cũng có cây tài năng kỹ năng để làm kỹ năng hồi nhanh hơn và mạnh hơn. Cặp này có thêm 10% máu, 10% tấn công, 10% phòng thủ cho bộ binh. Thêm nữa là cặp này sẽ làm tối đa 3 mục tiêu nhận thêm 15% sát thương kỹ năng, qua đó giúp đồng minh gây sát thương và chúng tốt hơn. Một điểm nho nhỏ cho các bạn chưa biết, đó là Ironside rất mạnh trong Hoàng hôn hiểm núi. Ngoài ra trong top 5 này, chúng ta có thể kể đến 2 cặp, đó là Kusunoki Tôn Tử và Mundeok Tôn Tử. Về cơ bản vẫn là tận dụng tốt bộ kỹ năng mạnh mẽ của Tôn Tử thôi. Trong nội bộ top 5 này thì Ironside Tôn Tử sẽ là cặp chỉ huy tốt nhất do cặp này có sát thương đầu ra và hiệu ứng tốt, đặc biệt là cặp này dùng bộ binh. Và cho các bạn chưa biết, bộ binh là binh chủng có chỉ số tốt nhất KVK1 do công nghệ liên minh thường rất nghiêng về binh chủng này, đơn giản mà, vì họ đông nên các leader tập trung nâng cấp thôi. Cặp yếu nhất là Kusunoki Tôn Tử do chỉ số cung thủ ở KVK1 rất thấp, vẫn là do yếu tố công nghệ liên minh, và yếu tố này sẽ ảnh hưởng đến phần sau của video. Đến với top 4, chúng ta có 3 cặp. Aya Jisongi. Aya sở hữu nhánh tài năng hỗ trợ, đây là một nhánh tài năng cực mạnh trong trò chơi, giúp cô ta giảm sát thương nhận vào và đặc biệt là sát thương kỹ năng, đồng thời hồi kỹ năng nhanh hơn. Combo của hai chỉ huy này là Aya ra kỹ năng gây sát thương cho tối đa 5 mục tiêu, đồng thời giảm tấn công, phòng thủ và máu của chúng đi 30%. Sau đó Jisongi sẽ bồi thêm kỹ năng chủ động, có phạm vi hình tròn vào những mục tiêu xấu số đó, và do chúng vừa bị giảm đi rất nhiều chỉ số nên chúng sẽ nhận nhiều sát thương hơn. Jisongi có khả năng hồi 100 nộ, giúp combo này diễn ra với tần suất dày hơn. Jisongi tăng đến 50% sát thương kỹ năng, giúp combo này thấm hơn rất nhiều. Ngoài ra cặp này còn có khả năng tăng đến 100% tấn công cung thủ, cũng như tăng 20% tấn công, qua đó giúp những kỹ năng trở nên đau rát hơn. Nghe thì hoàn hảo đúng không? Nhưng cặp này có 3 vấn đề. Một là cần cả AE và Jisongi tối đa,
Điều này sẽ khá khó với nhóm người tiêu dùng tầm thấp hoặc F2P. Hai là bộ đôi này cần có 3 loại quân. Và loại chủ đạo sẽ là cung thủ để tận dụng tốt bộ kỹ năng của Ji Song-gi, mà nhiều cung thủ thì các bạn biết đấy. Yếu. Nếu bạn muốn đội quân có chỉ số mạnh thì dùng nhiều bộ binh và chấp nhận mất một chút kỹ năng của Ji Song-gi. Mà nhiều bộ binh thì mình nghĩ AE với tôn tử sẽ tốt hơn nhiều. Cặp này có cách hoạt động giống AE Ji Song-gi nhưng sẽ ít sát thương hơn. Cơ mà tận dụng tốt bộ binh và các chỉ số phòng thủ của tôn tử như tăng 10% máu hay giảm 10% sát thương nhận vào, làm bộ đôi này trở nên cứng cáp hơn. Thứ ba ở rank này là Caesar Ji Song-gi. Đây cũng là một trong những cặp Rari ở KVK1, mà cặp Rari ở KVK1 thì sẽ không bao giờ yếu trên chiến trường mở đâu. Caesar ra kỹ năng chủ động sẽ tăng tấn công, đồng thời tăng sát thương kỹ năng, làm kỹ năng của Ji Song-gi ngay sau đó trở nên đau rát hơn. Ngoài ra Caesar cũng khá trâu bò khi có khả năng giảm sát thương nhận vào. Nhược điểm của cặp đôi này là tốc độ hành quân chậm. Caesar có tiếp cận với đại đa số người chơi và vẫn là vấn đề mix quân như của AE. Dùng nhiều cung thì yếu, dùng nhiều bộ thì không tận dụng được bộ kỹ năng. Cặp cuối cùng trong mức danh này là Kusunoki Ji Song-gi, một trong số ít bộ đôi thuần cung trong bảng xếp hạng này. Kusunoki cũng có nhánh tài năng kỹ năng, cũng có sát thương diện rộng. Thêm cái là Kusunoki có khả năng loại bỏ hiệu ứng bất lợi, qua đó giúp cặp này gây sát thương tốt hơn. Và chúng ta đến với top 3. Điều đầu tiên phải nhắc đến là tôn tử Ji Song-gi. Bộ đôi này thì nhiều đêm đỏ nhất của KVK1 rồi, 2 kỹ năng có thể hồi nộ, 2 kỹ năng siêu diện rộng, 2 kỹ năng tăng đến 70% đêm đỏ. Cộng với cây tài năng kỹ năng nữa thì rõ ràng đây chính là cỗ máy gây sát thương, đặc biệt là trong các cuộc chiến lớn. Hai cặp tiếp theo đó là Minamoto tôn tử và Minamoto Baiba. Hai cặp này sở hữu tốc độ cùng sát thương đơn mục tiêu xuất sắc của Mina. Bên cạnh đó, sát thương diện rộng của hai cặp này cũng không hề tồi. Hai cặp khác liên quan đến tôn tử nữa là Richard tôn tử và CM tôn tử. Hai cặp này đều có bộ kỹ năng tăng rất nhiều chỉ số cho bộ binh. Nếu Richard có khả năng debuff kẻ thù cũng như lì lợm nhờ hồi máu, thì CM sẽ cứng cáp nhờ lớp khiên cũng như tăng sát thương đầu ra cho cặp này. Khi mà khiên dựng lên sẽ tăng 30% tất cả sát thương, bao gồm đêm trắng đánh thường, đêm trắng phản kích và đêm đỏ của tôn tử. Vị trí thứ hai thuộc về các cặp sau. Richard Ji Song-gi vừa cứng cáp, lì lợm, lắm debuff từ Richard lại có nhiều sát thương từ bộ kỹ năng của Ji Song-gi. CM Richard siêu cứng cáp, cực kỳ nhiều sát thương phản kích. Bạn có cặp này thì cứ ủn thôi, đi đầu trong mọi cuộc chiến mà không phải ngán ai cả. Cặp này không có đêm đỏ diện rộng, họ được đứng ở danh này đơn thuần là do được cấu thành từ hai chỉ huy xuất sắc của giai đoạn này. Lời khuyên là nếu các bạn có hai chỉ huy này, tốt nhất bạn nên chia ra làm hai cặp. Elsit Ji Song-gi, bộ đôi được cấu thành từ hai chỉ huy cung thủ tốt nhất ở KVK1. Mình rất thích cặp này, họ kiểu mỏng mà sắc vậy, không cục mịch như mấy ông bộ binh kia. Bộ đôi này có đêm đỏ đơn mục tiêu và đa mục tiêu đều xuất sắc. Khả năng cấm đánh khó chịu của Elsit cùng vô vàn chỉ số có lợi cho cung thủ. Chuyên môn của Elsit còn gia tăng sát thương cho bộ binh nữa. Bạn có cặp này thì cần điều khiển cẩn thận chút nhé, và luôn chuẩn bị tâm lý là lúc nào bạn cũng bị nhắm đến đầu tiên. Và dĩ nhiên, đã có một cặp thuần cung huyền thoại thì chúng ta cũng phải có một cặp với hai chỉ huy kỵ binh huyền thoại. Và còn ai trong khoai đất này nữa, hai chỉ huy tối thượng của kỵ binh trong giai đoạn này, Minamoto và Cao Cao. Cặp này nổi bật với sát thương đơn mục tiêu xuất sắc, nhiều chỉ số có lợi cho kỵ binh và đặc biệt là tốc độ hành quân vượt trội, giúp họ có thể dễ dàng rút lui hoặc truy đuổi bất kỳ mục tiêu nào. Những Elsit Ji Song-gi thì cực kỳ ngắn ngẩm cặp này, vì đứng lại đánh thì không nổi mà chạy cũng không xong. Kể cả những con trâu đất như Richard, CM mà yếu máu thì cũng hoàn toàn có thể trở thành con mồi của bộ đôi này, mà cặp này cũng ra đi được ở KVK1 nha các bạn. Và chúng ta đến với đỉnh của bảng xếp hạng, Minamoto Ji Song-gi và CM Ji Song-gi. Cả hai cặp này đều được các leader tin cậy trong việc rally vì có quá nhiều điểm mạnh, và những điểm mạnh này cũng giúp họ tỏa sáng trên chiến trường mở. Với Mina Ji Song-gi, họ có sát thương đơn mục tiêu xuất sắc của Mina, sát thương diện rộng cực gắt của Ji Song-gi, thêm vào đó là khả năng hồi nộ, khả năng tăng 50% sát thương kỹ năng, cũng như sự bổ trợ từ cây tài năng kỹ năng. Tất cả những yếu tố này đều gia tăng tần suất cũng như chất lượng sát thương, kỹ năng đầu ra của cặp chỉ huy này. Cặp này thì giấy thôi, cơ mà linh hoạt trên chiến trường, sẵn sàng rút chạy hoặc truy đuổi kẻ thù, tùy tình huống dựa vào độ cơ động của kỵ binh cũng như Minamoto. Với CM Ji Song-gi thì sao? Cặp này gần như hoàn hảo ở mọi lĩnh vực, hoàn hảo kiểu vô lý luôn ý. Thủ nhà thì khỏe, thủ cờ khỏe, rally khỏe và open field cũng vậy. Combo của cặp này là CM dựng khiên ở kỹ năng chủ động lên, tăng tất cả sát thương đầu ra của cặp này bao gồm cả kỹ năng vòng tròn của Ji Song-gi. Ji Song-gi có khả năng hồi 100 nộ, sẽ giúp combo này diễn ra với tần suất nhiều hơn. CM nổi tiếng là tank cơ tốt bậc nhất của KVK1 rồi, nên với cặp này bạn cũng không cần quá lắng lo về việc bị nhắm đến và bốc hơi đâu. Cho nên là bạn sẽ sống rất thọ để gây sát thương ở những cuộc chiến lớn đó. Theo mình thì CM Ji Song-gi sẽ là đỉnh của top ở KVK1, thậm chí là trên mọi lĩnh vực của chiến tranh. Và đó là bảng xếp hạng của chúng mình. Còn thiếu cái tên nào không các bạn nhỉ? Hãy để lại góp ý của các bạn dưới phần comment nhé. Cảm
ơn các bạn đã xem đến đây. Mình là Tin. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye!